So, ladies and gentlemen, I thank you very much for the invitation to come here to Vietnam. I'm and my wife, we are the first time in Vietnam, and it's a very, very nice area here. Thank you so much to be here. And I want to show you a new kind of Themoshock therapy with a new dimension of a therapy. Xin kính chào toàn thể quý vị ở hội trường ngày hôm nay nha. Thì ngày hôm nay tôi và vợ tôi là lần đầu tiên đến Việt Nam và rất là cảm ơn các bạn. Rất là thú vị, xinh đẹp. Và ngày nay thì tôi đến tôi giới thiệu một cái kỹ thuật mới trong cái kỹ thuật giảm đau là làm lạnh. Okay, so I'm an orthopedic surgeon, and I'm operating very much in earlier time. But with this therapy, I had a very successful post-operative situation for all these kind of rehabilitation. So the rehabilitation, what we are doing here, that's the neuroreflex that's the neuroreflex stimulation, using the body's own resources to combat the pain. Cryofos combines the effects of cold and pressure by using hyperbaric CO2 gas that has 78 degrees minus. Okay. Cái cơ chế làm lạnh của máy Cryofos là kích thích thần kinh và sử dụng cơ chế giảm đau tự nhiên của cơ thể để phản ứng lại. Thì máy Cryofos kết hợp giữa khí lạnh và bằng cách sử dụng khí CO2 lỏng và ở nhiệt độ là âm 78 độ C. Thì nhiệt độ trên da sẽ được làm hạ xuống từ khoảng 2 đến 4 độ. Thì sự giảm nhiệt độ đột ngột thì sẽ làm cái kích thích đột ngột lên kinh, và từ đó là làm cơ thể sẽ phản ứng tự nhiên với cái đau đớn của tại cái điểm đau của mình. The skin temperature is lowering between 2 to 4 degrees, and that's very important because if you don't have this kind of Themoshock, then you don't have any result. So that's why it's very important to reduce the temperature to 2 to 4 degrees in about 30 seconds. Điều quan trọng là ở đây cái nhiệt độ của nó làm hạ xuống 2 đến 4 độ C và không gây ra cái bỏng lạnh, và cái phương pháp này là cái phương pháp trị liệu được ứng dụng rộng rãi trong nhiều cái trường hợp bệnh lý. So it generates an innovative and successful treatment which is not comparable with the known cold air treatments. Because with the cold air treatments you never will get any Themoshock. Also with other kind of cooling treatments you don't reach the Themoshock. That's why it's the new neuroreflex stimulation. Cái phương pháp này thì nó rất sáng tạo và nó khác ở những cái phương pháp mà trị liệu lạnh thường khác, là nó sẽ gây ra sốc nhiệt, còn những phương pháp bằng khí lạnh thì nó sẽ không gây ra cái sốc nhiệt đó. We have special sensors which are going afferents to the brain. That's a kind of ankyrin receptor. And the ankyrin receptors are those who are transporting all the temperature between 2 and 6 degrees. And that's very important. If you cool down to 8 or 10 degrees, you don't have this reaction over the brain. Và cái phản ứng từ cái nhiệt độ 2 đến 4 độ C thì sẽ gây cái phản ứng ở trên cái hệ thống thần kinh của mình ở trên não và truyền xuống dưới xương sống qua cổ sống và sẽ gây ra cái phản ứng tại cái điểm đau. We have two kind of devices, the Cryofos office model and the Cryofos mobile model. Here you see the mobile model. I'll show you later on how it is
used. And here we have the comparison of cooling. So you know very well the former kind of cooling. We don't have a Themoshock, that was the ice with the 32 degrees to 0. We have the ice spray until the 30 degrees minus. But we have the Themoshock with the cooling to 62 degrees minus. That means at 62 it begins the Themoshock. And we have the very low temperature here with 78 degrees minus. That's the very low temperature. And of course, there exists once more nitrogen, but that's very dangerous. I would not suggest to do this because it's dangerous if we break it. So it's not used. So, and we have an independent kind of therapy with this kind of therapy of the Cryofos. Ở trên cái model này thì ta có hai cái option, một cái cho văn phòng và một cái cho di động. Thì ở đây là cái bảng so sánh, đây là cái bảng so sánh về các cái phương pháp làm lạnh. Thì ở đầu tiên là làm lạnh bằng đá và chườm đá, và thứ hai là xịt lạnh. Và cái nhiệt độ mà ở những cái phương pháp này thì được thể hiện ở trên bảng này. Và cái nhiệt độ Cryofos thì nằm ở cái nhiệt độ âm 78,5 độ C, và cái này là trị liệu độc lập. Còn những cái phương pháp cũ đó là trị liệu bổ sung, kết hợp với những phương pháp khác. Okay, now we have the comparison curve between the Themoshock of the ice temperature. We take the ice here, and you see if you need the ice curve, we never reach a low temperature. We reach at least 12 degrees like this here. But if we have the CO2 gas with 78 degrees minus, we reduce the temperature in about 30 seconds to 2 to 4 degrees, and it's recovering in about 5 minutes to a normal temperature. Ở trên này thì cái đồ thị so sánh về cái phương pháp điều trị chườm đá và sốc nhiệt lạnh. Thì cái liệu pháp chườm đá thì ta thấy là làm lạnh được 12 độ C thì phải mất khoảng độ 20 phút và nó không gây ra sốc nhiệt. Thì thời gian hồi phục sẽ là lâu hơn 60 phút và làm tổn thương cái tế bào. Thì, và cái phương pháp Cryofos thì nhiệt độ trên da sẽ hạ xuống từ 2 đến 4 độ C trong vòng 60 giây, và cái này sẽ làm ra cái sốc nhiệt, tức là cái hiệu ứng sốc nhiệt và cái thời gian mà hồi phục lại cái nhiệt độ ban đầu chỉ hơn 5 phút và không có gây tổn thương tế bào. Here we have the Themoshock, and here we have no cell damage to what happens with the ice. That's very important. The medical CO2 gas, that's a specification, it's colorless, odorless, inflammable, poor, dry, and bacteriostatic. Khí ga số 2 có đặc điểm là không màu, không mùi, không có gây cháy khổ, với chất tinh khiết và khô. So very important is how to applicate it. So we are always turning around the pistol that we don't cool down at one point, but we want to cool the area to a temperature of 2 to 4 degrees. But we have anyhow a very unique safe system in it. Burning and 100% safe to use because it shuts down the system if you have less than 1 degrees minus in 1 second. So then it stops automatically. Cái này là cái ứng dụng trong cái kỹ thuật của Cryofos. Thì nếu mà mình giữ tại một điểm thì sẽ gây ra một cái bỏng lạnh. Còn khi mà mình trị liệu thì mình sẽ tiến hành
di chuyển trong một cái vùng để làm lạnh, và cái máy thì có một cái hệ thống độc đáo là nếu mà nhiệt độ nó hạ xuống dưới âm 1 độ C trong vòng 1 giây thì máy nó sẽ tự động tắt để không có gây ra bỏng lạnh. Cái này là 100% an toàn khi sử dụng. Okay, their skin receptors, they have 200 pain receptors on 1 square centimeters, 2 heat receptors, but 13 cold receptors. That's why we are just coming from the ice time, and the body had to protect itself against the cooling. That's why we have more cooling receptors, and so we get the reflection, the neuroreflection answer over the brain. Ở trên một cái cm tre có 200 điểm cảm giác đau và 2 điểm nóng, và người ta sẽ làm lạnh. Như vậy phản ứng của não đối với cái điều làm lạnh thì nó sẽ nhanh hơn so với làm. The stimulus, so we have 2 different kind of ways which is going to the brain. One is the pain and the temperature. It's going over the lateral spinothalamic tractus here to the hypothalamus and to the cortex. And the touch and the pressure is going over the ventral spinothalamic tract. So we have the both ways, and we have an achieving the reaction in the brain, and the answer is much better than if I have only one afferent to the brain. Thì ở trên biểu đồ thì có cái kích thích điện truyền đến não, thì ở đây có tác dụng lên cả hai vùng bên và trước, thì kết quả đạt được thì thông qua của máy là thông qua cả hai vùng. We have a broad range of physiological effects. The analgesic effect through the inhibition of nociceptors, the anti-inflammatory effect through the immediate suppression of enzymes, the vasomotoric effect through deep vasodilatation within 20 to 30 seconds, and the neurological effect through the muscle relaxation as a result of the myostatic reflex in the medulla. Cái này là cái hiệu ứng trong một cái phạm vi rộng, thì tác dụng giảm đau thông qua cái ức chế thể cảm nhận đau, và tác dụng chống viêm thông qua ức chế các enzyme, tác dụng vận mạch, sự giãn trong vòng 2 đến 30 giây, và tác dụng thần kinh thông qua thư giãn cơ. Okay. So the specification of the medical light is a monochromatic blue light with 450 nanometers. It's germ killing, it's oxygenating and independent switchable. So we have 2 kind of treatments. We have the light treatment and the Themoshock treatment, and that's the Cryofos therapy. Cái liệu pháp ánh sáng thì đặc điểm kỹ thuật của cái liệu pháp này là ánh sáng đơn sắc 450 nanomet sinh trùng và oxy hóa. Cái điều trị bằng ánh sáng và sốc nhiệt thì hai pháp kết hợp thì là một cái là liệu pháp của Cryofos. So the indications are the traumatology, surgery, hand surgery, sports medicine, the physiotherapy and the rehabilitation treatments, emergency medicine, rheumatology, neurology and implantology with the dentists. Đây là những chỉ định của máy dùng trong điều trị chấn thương, phẫu thuật tay, trong y học thể thao, trong vật lý trị liệu, phục hồi chức năng, trong những cái điều trị khẩn cấp, đau khẩn cấp và viêm khớp, bị những cái chứng về thần kinh, và cuối cùng là cái ghép trong nha khoa. So of course you can use it everywhere you have the pain. If you have a pain,
you can use this system to get rid of the pain. Và nếu mà bị đau thì mình có thể sử dụng cái này để làm giảm đau ở những cái trong những cái vùng này. So the indications are good spot injuries, bruising, hematomas, strained or torn muscles, rheumatic situations, epicondylitis, heel spur, arthrosis, upper ankle joint, chronic back pain, Sudeck syndrome, stage 1 and 2, post-surgery treatments and many more. Thêm những cái chỉ định trong cái này là chấn thương thể thao cấp tính và bầm tím huyết khối và một số cái căn cơ thấp khớp, viêm cơ cẳng tay và gai gót xương, gai xương, đau lưng mãn tính và hội chứng Sudeck giai đoạn 1, giai đoạn 2, điều trị sau phẫu thuật và rất nhiều cái ứng dụng khác. For example, epicondylitis, you see how it is used. We are reducing the skin temperature here around the epicondylitis and the belonging lymphatic way here along these parts. I'll show you later. The lumbosacral lumbosacral. Đây chỉ định này là đau lưng và là đau thần kinh tọa. Okay, the next one is in the neck. If you have a cervical syndrome, trapezius, myoglosis, or headache, cephalgia. Đây là hội chứng vai cổ bị cứng cơ và chứng xe cập. So radius fractures, Sudeck syndrome, we can use this also. Okay. Gãy xương quay và cái hội chứng Sudeck cấp độ 2. So hand surgery, if you make an operation of a tubular or anything, other kind of operations, you can use the device here. And after 12 days after surgery, you can see the threads are gone, and he can move already after 4 treatments. He can move his finger like this. Yeah. Đây là sau khi phẫu thuật tay thì cái chỉ tay vẫn còn, và sau 12 ngày sau khi phẫu thuật thì chưa thể cử động được, và sau 4 lần điều trị loại bỏ trị không và cái tay này có thể cử động. In the surgery there was a football player. He came on Monday after gaming football over the weekend, and then he had his ligament ruptured on the ankle, and we had 5 days of treatment, and all the hematoma is gone. Only you see a small shadow here along, but that's all after 5 days of treatment with each day treatment of Cryofos. Cái anh này là anh chơi thể thao, chơi bóng đá, và anh bị chấn thương thì bị bầm tím huyết khối. Thì sau 5 ngày điều trị thì cái kết quả là ở bên phía tay phải. It was a lady. She was falling down on the face. Of course, we excluded the fracture of the head, and that was the first day with many hematomas in the face. And that was the first day. Second day we treated. You only see it reduced already the hematomes. Cái cô này thì cô bị nhiều cái huyết khối ở trên mặt, bị bầm tím ở trên mặt, và sau cái ngày điều trị đầu tiên thì đã giảm bớt được trên cái vùng trán của cô.
And that was the third day. You see, even after the third day, there are no more hematomes, only these small parts here. This is gone already after 3 days. And that's after 5 days, that's nearly gone. You only have these small points here at this point. Okay. Dạ, sau 3 ngày và 5 ngày thì các cái điểm vết ở trên mặt đã nhỏ đi và biến mất rồi. Thì okay, that was sports medicine, the emergency medicine. So that was the championship boxing lady. She came from the same city where I am living, and she is always in my treatment. She was always in the treatment of me. After the boxing fights, I made the treatment with her, and she liked it very much because she looked very good after to go to the TV. Cái cô cái này đây là cái vận động viên vô địch boxing của bên Đức, Corinna Hamid như ở trên hình, và bác nói rằng là cô rất thích sử dụng cái máy này sau khi mà mỗi cái trận đấu boxing đó thì họ sẽ sử dụng ngay cái này để giảm sưng. So that's also here treatment of boxing lady championships. That was during the fight. You see the hematome here and the nose. That was the first treatment. The next after the boxing, and you see the reducing of the hematoma already after this first treatment, and that was the effect on the next day, the following day. Of course, this scarification on the nose I cannot close, but every swelling and every hematomas have been reduced very good. Cái vận động viên này sau cái trận đấu thì sẽ sử dụng cái liệu trình làm ngay. Cái lần đầu tiên thì sang ngày hôm sau thì các cái điểm bị sưng, bị huyết khối nó đã nhỏ lại rồi và okay. So that was an accident, a very heavy accident. She had an injury here and she could not open the eye. Cô này bị tai nạn và không có thể mở cái mắt được. She could not open the eye. Yeah, that was the second treatment after 2 days. So you see, even here, she could open the eye a little bit. And that was a treatment after 1 month. She could open the eyes perfectly. Dạ, thì sau cái lần điều trị ngày hôm sau thì cô đã có thể mở mắt được một chút, và sau đó 1 tháng thì sau khi điều trị thì cô đã mở mắt được bình thường, gần như bình thường. Okay. That was the end of the treatment, and she did not need any operation more. Okay. Và sau đó thì không cần phẫu thuật thêm một lần nào nữa. So now we have for poor healing